Chào tất cả mọi người nhé. Hôm nay mình tiếp tục là một cái video để hướng dẫn anh em sửa cái cụm đánh lửa của bếp ga Dương. Một trong những cụm đánh lửa mà thông dụng phổ biến của tất cả các loại bếp ga Dương sử dụng trong gia đình. Thế vậy thì mình nói sơ lược về cái quá trình hoạt động của cái cụm ma vít đánh lửa của bếp ga Dương này như sau. Thế vậy thì nó hoạt động dựa trên nguyên tắc là bên trong này nó có một thanh sắt lao, và khi chúng ta bật nhé, thì thanh sắt lao này nó sẽ bị lò xo này nén, và bắt buộc là cái thanh sắt lao này nó tác động lên một cái đầu sắt mà có dây dẫn ma vít này, thì nó sẽ tóe ra cái tia lửa điện, và tia lửa điện nó sẽ nhờ cái dây dẫn điện này nó dẫn lên đầu ma vít ở phía bên trên này, và đồng thời nó có cái khe chia khí ga lên điểm mồi. Khi chúng ta bật thì ngay lập tức cái khe chia khí ga này nó sẽ dẫn lên điểm mồi này, và lúc đó điểm mồi này kết hợp với lại tia lửa điện và nó sẽ bắt khí ga, và ngay lập tức nó sẽ dẫn khí ga lên cái hệ thống đầu đốt. Và lúc chúng ta nhả cái nút bật này ra thì nó sẽ đóng cái khí ga lên cái điểm mồi này, nó không có ga lên trên này nữa và không có hiện tượng cháy ở đây nữa. Còn nếu trường hợp mà anh em bị khí ga nó cháy ở phía bên dưới này thì bị cháy rớt, thì nguyên nhân là do cái van bên trong này nó đã bị kẹt nhé. Bên trong tí mình sẽ tháo ra cho các bạn để các bạn quan sát thấy rất rõ về cái hiện tượng nó bị kẹt, làm cho cái hiện tượng cháy rớt ở phía bên này. Thế vậy thì đối với video này thì mình muốn hướng dẫn các bạn là sửa cái cụm ma vít này, nó bật nhưng mà nó không đánh tia lửa ra đây. Đấy. Thế vậy thì lý do tại sao thì mình sẽ hướng dẫn trong video này, và mình sẽ hướng dẫn anh em vệ sinh khắc phục toàn bộ cái cụm đánh lửa với ga Dương. Đây, bây giờ mình sẽ bật cho anh em xem nhé. Nó sẽ đây, bình thường bật thì rất là tốt, nhưng mà hoàn toàn không có tia lửa nó bắt lên đây. Thì đương nhiên là bếp của bạn khi bị như vậy ấy, thì nó sẽ không bật, nó sẽ không lên. Đấy, như vậy thì mình sẽ tháo các bộ phận này ra để kiểm tra. Thế vậy thì đối với nếu như bếp nhà bạn mà bị gặp hiện tượng này thì ngay lập tức anh em kiểm tra giúp mình hệ thống dây dẫn này nhé. Đấy, hệ thống dây dẫn này xem nó có bị giò, có bị đứt hay bị tiếp ra cái vị trí khác không. Đấy, thì anh em kiểm tra. Đấy, như trường hợp này thì dây dẫn thì vẫn thấy còn rất là tốt này, nhưng có thể là cái đầu rắc này nó bị cắm không được chuẩn này, thì anh em phải rút ra để kiểm tra này. Đấy. Cái dây này anh em phải cắm làm sao nó tiếp với lại cái dây đồng. Đấy, cái đầu này phải tiếp với dây đồng nhé, thì nó mới bắt tia lửa ra đây. Đấy, bây giờ mình sẽ cắm lại, bật thử. Đấy. Hoàn toàn không lên nhá. Thế vậy thì mình phải tháo ra. Đấy, tháo cái cụm đánh lửa này ra để kiểm tra toàn bộ. Nếu như cần thiết mình phải thay cái dây này đi này anh em này. Đấy, có thể nó hỏng ở dây. Đây, những bộ phận này anh em tháo ra, bỏ hết ra cho mình. Đấy, thế vậy thì cái hệ thống sắt lao nó vẫn rất là tốt. Đấy, mình chỉ kiểm tra cái đầu dây này thôi, bằng cách là mình sẽ thay một cái dây mới vào đây. Đây nhá, mình sẽ tháo cái dây này ra.
cái dây này có thể là nó bị đứt ngầm ở bên trong. Đấy, vì lâu ngày. Đấy. Còn trường hợp mà nữa là nó có thể bị chuột cắn vỏ hay là bị hở ra phía ngoài thì anh em cũng phải kiểm tra nhé. Trong trường hợp này thì mình sẽ thay cái dây khác vào để kiểm tra cái cụm đánh lửa này. Đây, mình sẽ đây nhé. Đây mình sẽ lấy ở cái cụm đánh lửa này ra để kiểm tra đối với dây này. Đấy. Đây, mình đã có một cái dây khác để thay cái dây này. Bây giờ mình sẽ lắp vào thử để test xem là nó có ổn không. Anh em lắp vào thử. Ok, mình sẽ cắm dây vào để kiểm tra xem. Như vậy là mình bật khi thay dây rồi nhé, bật rồi cũng vẫn chưa ổn này, vẫn chưa lên. Thì anh em làm ơn kiểm tra giúp mình đến cái đầu sứ này nhé, đầu sứ này. Đấy, kiểm tra đến cái đầu sứ để giúp mình này. Bây giờ mình sẽ kiểm tra đến cái đầu ma vít này nhé. Mình sẽ tháo ra để mình thay một cái đầu ma vít khác để xem là nó có cái đầu sứ này mình có thể bỏ ra. Đấy, bỏ ra đây nhé. Mình sẽ lấy một cái đầu sứ khác ở đây. Sẽ lắp nó vào đây. Đây là cái đầu sứ cũng cũ thôi, nhưng mà nếu mà nó không vấn đề gì ấy, thì vẫn sử dụng bình thường nha anh em nhé. Giờ mình sẽ cắm dây thử. Bật để kiểm tra.
đã ok anh em nhé. Anh em quan sát đây này, đây lửa nó sẽ bắt ra đó. Đó. Như vậy là trong trường hợp này không phải là nó hỏng cái dây này nhé, mà nó hỏng cái đầu má vít này. Đấy, thì anh em rất dễ thôi, chúng ta kiểm tra lần lượt các bước thì chúng ta sẽ sửa được ngay những cái cụm đánh lửa của bếp ga dương. Bởi vì như mình đã nói là về bản chất của cái cụm đánh lửa ga dương này nó cấu tạo không quá phức tạp, do vậy là cái độ hư hỏng của nó gần như là không có. Đấy. Như vậy thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn anh em là đây, ví dụ như những cái phần này mình sẽ vệ sinh nó, sau đấy là mình sẽ sơn lại để chống cái độ han rỉ đi nhá. Thì cái cụm đánh lửa nó sẽ sử dụng được rất là lâu. Đấy, thì đây mình sẽ đây là mình đã mài những chỗ nó bị han rỉ đi. Đấy. Và nhân tiện là mình cũng sử dụng CR7 để vệ sinh luôn. Vệ sinh luôn. Đấy. Nó sẽ rất là nhạy và nó sẽ tránh được cái han rỉ. Và nữa mình sẽ sơn lại. Đấy. Sơn lại cái vị trí này. Nó đang bị đấy, mình phải mài đi. Như vậy là mình đã hướng dẫn cho tất cả anh em về cách xử lý một cái cụm đánh lửa bếp ga dương nó bị hỏng cái chi tiết này. Đấy, bộ phận này. Và mình cũng đã vệ sinh, đồng thời là đã sơn lại những cái vị trí mà nó bị han rỉ. Đấy, thì anh em có thể thông qua video này anh em có thể là thực hiện theo. Và nếu như anh em thấy video này hữu ích thì anh em hãy chia sẻ cho mọi người để mọi người cùng biết và thực hiện. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả mọi người.